Xin chào các bạn. Khoảng trống giá hay còn gọi là gap là một thành phần không thể thiếu và cũng rất là hay xuất hiện trong các sản phẩm Forex, đặc biệt vào những sáng thứ hai đầu tuần. Có người coi đó là rủi ro, nhưng những trader chuyên nghiệp lại coi đó là mỏ vàng ngắn hạn. Trong video này, tôi sẽ chỉ cho bạn cách giao dịch gap đầu tuần, cách kết hợp với grid trading hay là lưới giá để tăng lợi nhuận và lấp gap an toàn trên Exnet. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu gap là gì. Gap nó là một cái khái niệm để chỉ khoảng trống giá trên biểu đồ. Ví dụ ở đây thì các bạn có thể thấy ở phía dưới chúng ta có một cây nến, phía trên thì có một khoảng trống như thế này, không có cây nến nào ở phần này cả. Thì cái phần này nó gọi là gap đấy ạ. Thông thường thì gap nó xuất hiện vào đầu tuần. Khi đó thì cái khoảng cách giá này nó chính là khoảng cách từ mức giá đóng cửa của ngày thứ 6 cho đến mức giá mở cửa vào ngày thứ 2. Nguyên nhân dẫn đến cái hiện tượng có gap này đó là do những cái tin tức cuối tuần, do thanh khoản thấp hoặc là những biến động chính trị, kinh tế trong cái khoảng thời gian mà thị trường nó đóng cửa. Ở trong một số trường hợp thì cái hiện tượng gap này nó cũng có thể xuất hiện ở những ngày trong tuần. Nguyên nhân của việc đó là do những cái tin tức cực mạnh ảnh hưởng đến thị trường tài chính. Và để nhìn thấy được những cái gap xuất hiện ở trong tuần như thế thì chúng ta có thể tìm đến khung thời gian H1. Khi xuất hiện gap như thế thì nó rất hay được lấp gap. Thống kê cho thấy khoảng 70 cho đến 80% gap sẽ được lấp trong khoảng 1 cho đến 3 ngày đầu tuần. Lý do ở đây là bởi vì khi xuất hiện gap như thế thì giá nó đang phản ứng quá đà. Market maker hay là nhà tạo lập thị trường cần phải cân bằng lại giữa cung và cầu. Do vậy là họ sẽ có xu hướng đẩy giá của sản phẩm quay lại. Một nguyên nhân nữa đó là do thiếu thanh khoản. Nói về grid trading thì grid trading hay là giao dịch lưới nó là một cái phương pháp giao dịch phổ biến trong thị trường tài chính. Trong đó, trader sẽ đặt một loạt các cái lệnh mua và bán quanh một mốc giá đã định trước để hình thành nên một lưới các cái giao dịch quanh mốc đó nhằm thu lợi khi thị trường đi ngang. Grid trading nó là một phương pháp giao dịch đơn giản và phổ biến. Do việc tự động mua vào ở giá sàn và bán ra ở giá trần, grid trading không đòi hỏi các trader phải có khả năng dự đoán thị trường chính xác mà vẫn có thể phát sinh các giao dịch có lợi nhuận. Phương pháp này được thực hiện nhiều nhất ở thị trường ngoại hối, nhưng cũng dễ dàng áp dụng vào các thị trường khác do sự đơn giản và hữu ích của nó. Việc kết hợp giữa gap và grid trading đôi khi cho chúng ta những kết quả khá là bất ngờ. Ý tưởng ở đây đó là khi giá tạo ra các cái gap, chúng ta sẽ xác định được cái vùng cần thiết để giá nó lấp vào. Khi này chúng ta sẽ dùng grid để vào lệnh dần. Ưu điểm của cách vào lệnh này đó là chúng ta không all in, nó sẽ giảm áp lực tâm lý, tối ưu được lợi nhuận. Về cách thiết lập một cái giao dịch trên Exnet với cái khoảng gap này thì ở đây tôi đưa ra 5 cái bước để các bạn tham khảo. Thứ nhất đó là các bạn sẽ phân tích các cái sản phẩm và chọn những cái cặp sản phẩm có thanh khoản cao. Thứ hai là đo độ lớn gap. Ở đây thì khi mà gap nó càng lớn thì cái khả năng giá của sản phẩm nó quay lại càng cao. Khi đó thì độ tin cậy của tín hiệu nó cũng sẽ tăng lên. Bước thứ ba đó là chia cái vùng vào lệnh thành 5 cho đến 10 mức grid, tức là chúng ta sẽ đặt các cái lệnh giao dịch ở 5 đến 10 mức khác nhau. Và lưu ý ở đây là cái lot giao dịch hay là cái khối lượng giao dịch nó giảm dần. Và chúng ta sẽ take profit tại vùng lấp gap. Để cụ thể hơn thì tôi sẽ giới thiệu đến các bạn trực tiếp ở trên màn hình với cái nền tảng MetaTrader 4 như thế này. Ở đây thì tôi cho hiện cái lưới này ra, cái lưới các cái đường dọc này thì nó sẽ là những cái đường phân tách thời gian. Ở những cái chỗ mà có hai cái gạch gạch như thế này này thì đây là cái ngày đầu tiên kết thúc của một cái giai đoạn nghỉ trước đó. Ví dụ đây là ngày thứ hai thì trước đó là ngày thứ 7 chủ nhật thị trường nó đóng cửa. Sáng ngày thứ hai thì chúng ta sẽ thấy được là trên biểu đồ nó sẽ có hai vạch đây ạ. Lưu ý cái khung thời gian ở đây tôi đang để là khung H1 nhé. Khung H1 thì nó mới hiện như thế. Thế còn nếu như mà chúng ta để sang khung H4 thì các cái đường gạch gạch này thì nó sẽ là phân tách ra. Đây là mở đầu một tuần, đây là kết thúc một tuần. Thế còn nếu như mà chúng ta chọn đến khung D1 hoặc là khung lớn hơn nữa thì nó sẽ là phân tách giữa các cái tháng. Hiện cái này ra thì các bạn có thể chuột phải lên màn hình này, các bạn chọn đến Property này, tìm đến Common này, sau đó chọn vào Show Period Separator, sau đó chọn đến OK. Đấy, thì nó sẽ hiện cái này ra. Được chưa? Nhìn vào biểu đồ này thì các bạn thấy là đa phần những cái ngày thứ hai nó đều có cái khoảng trống gap. Đây ạ, cái khoảng này thì nó rất là lớn này. Cái khoảng trống này thì nó nhỏ hơn một chút này. Cái cây nến cuối cùng trong cái khung H1 nhá, của ngày thứ 6 thì giá sản phẩm nó đi xuống dưới này. Tuy nhiên vào sáng thứ hai thì nó đã đi lên bắt đầu từ cái vị trí này. Nó có một khoảng trống gap từ đây đến đây ạ. Tiếp theo thì nó đi lên một chút nữa và sau đó thì nó mới quay lại.
Đấy, và để mà lấp được cái gap này thì mãi đến tận cái vùng giá đây thì nó mới lấp được gap, tức là sang đến ngày thứ hai đấy ạ. Ở trường hợp này thì chúng ta có cái hiện tượng lấp gap, nhưng mà lấp gap ngay ở cây nến sau đó. Đây, cây nến màu xanh ngắn ở phía trước đây này, thì đây là cây nến cuối cùng của ngày thứ 6, và cây nến xanh to hơn đây thì nó là cây nến đầu tiên của ngày thứ hai. Chỗ này thì chúng ta cũng có gap này và nó lấp luôn ngay sau đó. Đây cũng là một cái hiện tượng lấp gap rất là nhanh. Giá đóng cửa của ngày thứ 6 nó ở vị trí này, giá mở cửa của ngày thứ hai thì nó ở vị trí này. Đấy, sản phẩm đẩy giá lên một chút nữa, sau đó nó mới đẩy xuống. Đó, thế thì khi mà chúng ta đánh giá một cái sản phẩm ở ngày thứ hai như thế này, chúng ta xem là cái khoảng trống gap của sản phẩm nó là lớn hay là nhỏ, và đánh giá chung về cái thị trường nữa nhé. Đấy, xem là cái thị trường nó có khả năng dao động theo cái xu hướng như thế nào. Ví dụ ở đây gap nó là gap lên thì cái xu hướng tăng của sản phẩm nó là một cái xu hướng mạnh hay là xu hướng vừa phải, xu hướng yếu. Với một cái xu hướng tăng mạnh thì với những cái gap tăng như thế này chúng ta hãy cảnh giác hơn một chút nhé. Có thể là thị trường nó sẽ đi lên một đoạn khá là xa nữa, bắt đầu nó mới quay xuống. Thế còn với những cái xu hướng yếu hơn thì có thể thị trường nó đi lên một đoạn rồi nó đã đẩy xuống, giống như là cái trường hợp này đấy ạ. Sau khi phân tích gap như thế thì chúng ta sẽ có được cái ứng phó với thị trường nó cũng phù hợp hơn. Và đánh giá được cái khoảng trống gap đó nó như thế nào rồi, chúng ta sẽ tiến hành tìm ra cái vùng để chúng ta có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch. Thông thường ấy, để an toàn hơn, chúng ta sẽ để cho cái cây nến đầu tiên này nó kết thúc. Tiếp theo đó thì chúng ta sẽ phân tích vào quá khứ này, xem là cái vùng giá nào là cái vùng giá mà chúng ta có thể yên tâm hơn để chúng ta có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch. Và cụ thể ở đây thì các bạn có thể thấy, ví dụ cái trường hợp này, đấy, chúng ta có cái vùng giá phía trên đấy. Tôi sẽ đổi sang màu vàng để các bạn nhìn cho nó rõ hơn này. Đấy, chúng ta có cái đường giá phía trên này, được chưa? Thế thì khi mà chúng ta đã tìm ra được một cái vùng giá, đó là một cái vùng cản phía trên như thế này, đấy, và cái vùng giá gap ở phía dưới, đây ạ, cái vị trí này. Đấy. Thế thì chúng ta sẽ có một cái chiến lược giao dịch nó phù hợp, đó là từ cái khoảng đóng cửa của cái cây nến đầu tiên đây này đến cái vị trí này, chúng ta sẽ chia nhỏ cái vùng này ra, đấy, vào lệnh dần dần. Và cái nơi mà chúng ta hướng đến take profit sẽ là vị trí gap ở phía dưới. Vị trí gap ở phía dưới thì chúng ta cũng để ý một chút, đó là nó có một cái khoảng trống giá như thế này. Đấy. Thế thì có những các bạn an toàn hơn thì các bạn sẽ take profit ở cái vùng phía trên của cái khoảng trống. Tuy nhiên là mạo hiểm hơn một chút nữa, chúng ta có thể chờ đợi nó đến xuống phía dưới chúng ta mới take profit. Đấy. Và cũng có rất là nhiều trường hợp nhé, giá nó đi xuống tận phía dưới này thì nó mới bắt đầu quay trở lại. Đây, tôi tìm đến một cái tình huống khác để các bạn tham khảo. Đây, cái này thì nó không rõ ràng cho lắm. Đây ạ, chúng ta tham khảo một chút cái tình huống này. Ở đây thì các bạn thấy là nó có hai cái phần với hai cái đường màu trắng song song với nhau, khá là gần nhau như thế này. Đấy, lý do của cái việc này là bởi vì các bạn để ý về cái ngày ở đây nhé. Đây là ngày mùng 2 tháng 1 năm 2026 này. Và đây là ngày mùng 5 tháng 1 năm 2026 này. Đấy. Thế thì ngày mùng 1 tháng 1 là ngày nghỉ, cho nên là ngày mùng 2 là cái ngày tiếp theo đó thì nó sẽ có những cái sự phân tách như thế này để đánh dấu cho chúng ta biết trước đó là một ngày nghỉ này. Rồi ở cái vị trí này thì cái ngày mùng 5 tháng 1 nó là ngày thứ hai, và trước đó thì nó là ngày thứ bảy và chủ nhật, cho nên nó cũng là ngày nghỉ. Đấy, thành ra là chúng ta mới thấy là những cái cặp đường song song cách nhau khá là gần như thế này. Ở đây thì các bạn thấy này, cây nến trước đó thì nó đóng cửa ở vị trí phía dưới. Đây, nó là cái vị trí này. Tiếp theo đó thì sang ngày mùng 2 tháng 1 giá nó bật lên phía trên và nó có một cái khoảng trống gap đây nhé. Sang cây nến này giá nó chưa xuống luôn mà nó đẩy lên một đoạn nữa. Đó. Nó đẩy lên một đoạn nữa thì nó lên đến cái vùng phía trên này. Đây. Đấy, và chúng ta quan sát ở phía trên một chút, thế thì chúng ta sẽ thấy được một cái vị trí này, đó là cái vị trí đỉnh ở phía bên trái. Thế thì cái vùng từ cái cây nến H1 nó đi lên này đến cái vùng phía trên như thế này, nó là một cái vùng để cho chúng ta có thể tham khảo để thực hiện các cái lệnh grid. Chúng ta sẽ chia nhỏ cái vùng này ra thành mấy nhịp gì đó, có thể là 3, 4 hoặc là 5 nhịp, tùy vào trạng thái của thị trường nhé. Khi mà cái khoảng nó càng dài thì chúng ta sẽ chia nhỏ nó ra nữa. Và khi chia nhỏ như thế thì
giá nó lên rồi nó khớp lệnh, nó đi xuống thì chúng ta sẽ có lời ở những cái lệnh ở phía dưới này. Thế còn nếu như giá nó đi lên cao một chút nữa, bắt đầu nó mới xuống thì nó sẽ khớp toàn bộ cái lệnh trong cái nhóm lệnh grid của chúng ta. Và ở đây thì các bạn thấy giá nó đi xuống quá dưới cái vùng gap, bắt đầu nó mới đi lên. Đó. Ở cái vị trí này thì cũng thế nhé. Ở vị trí này ấy, thì chúng ta sẽ thấy được là giá nó đi lên luôn ở cái cây nến đầu tiên này. Đấy. Đóng cửa của cái cây nến trước đó này. Đấy. Ngày thứ 6 này thì nó đóng cửa tại cái vị trí này. Rồi bắt đầu từ ngày thứ 2 thì giá nó mở cửa tại cái vị trí phía dưới đây. Đấy. Sau đó thì giá nó đi lên luôn và tiếp theo đó thì nó đẩy lên cao luôn như này. Vào khung thời gian lớn hơn thì các bạn thấy một cái nhịp đẩy quá lên, sau đó nó đi xuống luôn. Đó thì khi mà thị trường nó như thế này, chúng ta sẽ thấy được là một cái nhịp nó đi lên để nó quét stop loss những cái người mà thực hiện những cái lệnh bán với việc đặt stop loss ở phía trên này, sau đó nó mới đi xuống. Đó thì cách thức hoạt động của thị trường nó là như vậy. Rất là thường xuyên nó sẽ có những cái thao tác rũ thị trường. Nó loại bớt những cái nhà đầu tư nhỏ lẻ rồi, sau bắt đầu nó mới đi theo cái xu hướng mong muốn của nó. Ở với cái tình huống này, khi mà giá nó quay trở lại luôn cái vùng gap ấy thì chúng ta không giao dịch được theo cái chiến lược grid kia. Tuy nhiên với những cái tình huống như thế này thì cái chiến lược grid đó nó sẽ rất là phù hợp, đúng không ạ? Và rõ ràng khi mà chúng ta giao dịch như thế này thì nó sẽ có cái sự an toàn cao hơn. Còn có rất là nhiều bạn nhé, khi mà các bạn phát hiện ra gap như thế này, các bạn thực hiện một cái lệnh giao dịch luôn. Nó chưa hình thành xong cái cây nến đầu tiên này, các bạn thấy thị trường nó nhảy xuống một đoạn, các bạn thực hiện một cái lệnh giao dịch luôn với hy vọng là giá nó quay trở lại. Đấy thì trong tình huống này thì cái lệnh đó nó win. Nhưng mà rất là nhiều những cái tình huống, chẳng hạn như cái tình huống này đi. Nếu như mà giá nó nhảy lên, các bạn kỳ vọng rằng giá nó đi xuống luôn. Đấy, thì các bạn thực hiện một cái lệnh sell tại vị trí này. Thì rõ ràng ở đây giá của sản phẩm nó đi lên một đoạn khá là dài nữa, bắt đầu nó mới đi xuống. Đó thế thì khi mà thị trường nó vừa mở cửa, nó xuất hiện gap, chúng ta thực hiện luôn một cái lệnh sell như thế thì nó cũng khá là nguy hiểm. Đấy, rất là nhiều tình huống như thế nhé, nó sẽ là nguy hiểm đấy ạ. Quá trình sử dụng grid trading để giao dịch với gap như thế này ấy, thì các bạn cũng rất là lưu ý, nó cũng có những cái rủi ro nhất định nhé. Rủi ro đó là gap nó không lấp luôn. Đây ạ, các bạn có thể xem cái tình huống này. Ở đây này, sáng thứ 2 giá của sản phẩm nó đi xuống này, nó có hồi lên một đoạn, đúng không ạ? Nhưng mà nó lại đi xuống xa hơn nữa này. Đó, thế thì cái tình huống này để mà lấp được cái gap này thì nó mất khá là nhiều thời gian. Và các bạn thấy này, đến cái vị trí này là cái ngày thứ 6 rồi, giá nó vẫn chưa quay lại để nó gấp được cái gap này. Thì rất có thể sang đến thứ 2 tuần sau nữa thì giá nó mới đi lên để nó gấp được cái gap này. Và cách thức để chúng ta có thể xử lý tốt những cái tình huống như thế này đó là chúng ta cần phải tuân thủ nghiêm ngặt cái kỷ luật quản lý vốn. Chúng ta giao dịch với cái khối lượng lot vừa phải, và trên cơ sở tổng cái lượng rủi ro trong một cái chiến lược ấy nó là 1 cho đến 2% vốn, thì chúng ta sẽ cần phải biết chia nhỏ cái khối lượng ra cho nó phù hợp. Thực hiện lệnh giao dịch ở nhiều mức khác nhau, nhưng mà để khối lượng không được quá lớn. Khi mà chúng ta để khối lượng quá lớn thì rủi ro trong một cái chiến lược nó vượt quá 1 đến 2% tài khoản. Thậm chí có nhiều bạn để đến 10 hoặc là 20% tài khoản thì nó sẽ rất là nguy hiểm. Và tốt nhất ở đấy thì trong giao dịch chúng ta hãy để cái đòn bẩy nó vừa phải thôi. Đòn bẩy của tài khoản nó vừa phải thì trong tình huống chúng ta không quản lý tốt cái cảm xúc, chúng ta cũng không thể vào lệnh với khối lượng lớn. Thành ra là nó cũng sẽ giảm bớt cái rủi ro cho tài khoản. Vâng, như vậy trên đây là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến việc áp dụng chiến lược grid trading vào giao dịch gap ở những dịp thứ 2 đầu tuần. Hy vọng rằng các bạn tìm thấy nhiều thông tin hữu ích trong video. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.